Để thay đổi ngôn ngữ, quý nhà đầu tư hãy thực hiện theo các bước. Mở app VinMobile, chọn cài đặt, ô màu xám dưới cùng bên phải, sau đó chọn ô tiếng Việt và lựa chọn lại ngôn ngữ. Phần mềm sẽ khởi động lại sau khi thay đổi ngôn ngữ thành công. Cảm ơn quý nhà đầu tư đã theo dõi video này. Hẹn gặp lại trong các video tiếp theo.